first I just want to say thank to Veronika, right? She is the CEO for White Ribbon USA. And I know that a lot of us were asking, who is White Ribbon USA, right? So today you actually hear from her. So maybe you could say one or two, minutes, just really quick about White USA. Hello everyone, thank you so much for coming and supporting Ukraine. It's already fifth event our non-profit organization is doing with Vietnamese community. We did it with Mayor of Westminster, Trita, with the doctor who in Washington DC, and it's always great to meet your community. Is very supportive. You remember Saigon, and what Ukraine is going through is very, very alike. And I'm CEO of a non-profit organization. It's called White Ribbon USA. This is the largest in the world male initiative against domestic violence towards women and children. And we do have a chapter in Ukraine, and we do have 63 offices around the world. So I'm a female CEO of the American representation. Usually, normally it's only men, because it's men standing against violence. So we consider that support of the Ukraine right now is very important, because a lot of women and children suffer from the war crimes. A lot of rapes happening both against women and children, and we're doing everything possible in Ukraine to finance the programs that will help to general prosecution service to investigate those cases and send them to The Hague to prosecute those people as war criminals. And so it's not just Putin war, it's also the illegal actions of soldiers who are invading Ukraine, and the most vulnerable women and children, they suffer the most. Since the beginning of the war, together with Vietnamese community, we also support soldiers, international volunteers who are part of Georgian National Legion. This is the largest in Ukraine, international volunteer battalion. They're fighting against Russian aggression since 2014, and they have more than 750 people, probably more than 1,000 already. And there are a lot of nationalities, including American soldiers, Australians, Germans, and they are completely volunteers. So we do send them humanitarian aid, medical aid, provision, clothes, ammunition, so everything we can. So we basically fundraise in the US, and we support women and children who suffer now from the war, and we support international soldiers with the humanitarian aid. So those are our main directions. I'm from Ukraine, I'm from Kiev. I still have my mom there, so that's why as the CEO of nonprofit American-based, I just initiated this rallies, and it's great that it's supported so much by Vietnamese community in the US. Thank you so much. Thank you very much. So now everybody have the idea why are we doing this, right? Some of the things that she said just touch our heart. Ở trong nhóm mình có nhiều người cũng phụ nữ đúng không? Nhưng mà she nói về women and về children, right? Đó là những cái mà chắc là ai ở đây cũng có cái niềm ao ước và muốn bảo vệ các em và những người phụ nữ. Thì không biết có ai có câu hỏi cho cô này không, mà mình sẽ đi theo tiếp tục chương trình. Okay, thank you. We're just gonna continue with our program. We're gonna talk a little bit about the program, what we're gonna do, and then at the end we will have question and answer at the end. Okay. So first, and I'm gonna say a lot of them in Vietnamese, but at any time you want me to, we will try to translate so that way you could follow. Thì trước hết thì xin giới thiệu trong thành phần ban tổ chức. Lần trước mình đã có nói rồi, nhưng mà hôm nay em chỉ nói sơ thôi. Trong cái ban tổ chức chính có ba nhóm là nằm trong cái tổ chức chính. Thì thứ nhất là tập thể chiến sĩ Tây Nam Hoa Kỳ là do anh Bùi Đẹp là trung tâm trưởng. Ok. Và thứ hai là cô Ngọc là người sáng lập của trường Hồng Bàng, đấy. Trung tâm văn hóa Hồng Bàng. Và dĩ nhiên thứ ba là trường Việt ngữ giáo sư Đức Mẹ La Vang là do em là hiệu trưởng. Thì em xin đi trường. So just a quick introduction. He is the leader of the Central Coordination ARVN in Southwestern USA.
and she is the founder of Hồng Bàng Cultural Center, and I'm the principal for 11 Vietnamese Language Center. Okay. Besides that, we have a lot of other organization members. They all are here. Ngoài ra đó thì cái phần mà community member của mình đó là những người trong ban tổ chức của mình, thì dĩ nhiên ba cái trung tâm này không có thể nào mà làm được một cái việc to lớn như vậy, cần sự giúp đỡ của tất cả mọi người. Thì ngày hôm nay cũng nhân cơ hội này đại diện cho ban tổ chức và rất cảm ơn mọi người hiện diện nơi đây. Thứ nhất là phải nói là Phan Bội Châu, các em là người đến sớm nhất và ngồi đây chờ từ trước 6 giờ. Xin mời người cho một tràng vỗ tay. Mình nói người tới trước nhất, bây giờ mình sẽ nói cái người tới cuối cùng là hai thầy là nhân vật rất là quan trọng, là hai thầy đại diện cho Liên hiệp các trường Việt ngữ hải ngoại. Xin một tràng pháo tay cho thầy Hoàng và thầy Sinh. Ngoài ra đó thì mình có các hội đoàn khác. Xin cảm ơn câu lạc bộ tình nghệ sĩ do anh Hoàng đại diện cho câu lạc bộ tình nghệ sĩ, cũng sẽ tham gia vào phần văn nghệ và giúp trong cái phần đi bộ. Xin mọi người cho một tràng vỗ tay. Dennis Phạm là volunteer. Anh Bùi Đẹp có chia sẻ Dennis is a volunteer, but he was in Ukraine and he said he had met you. I will work. Yes. Ok, rồi cảm ơn anh. Và ngoài ra đó thì có các hội đoàn ở đây. Xin cảm ơn anh Ngọc đại diện cho, xin anh Thủy Quân Lục Chiến. Thủy Quân Lục Chiến dù là tới sau nhưng mà cũng có ủng hộ cho nhóm mình 200, right? Dạ, cảm ơn anh. Hồi lần trước có bác Ức và hai bác đã cũng có tới họp lần đầu tiên và cũng có tặng một cái quà nho nhỏ, thì không biết cô thủ quỹ có nhớ cái món gì đó. Rồi, các báo cáo nói luôn rồi. Ngoài ra đó thì có các chú trong cái phần báo chí, thì xin cảm ơn rất nhiều đã đến ngày hôm nay, vì đây là một cái chương trình mà các thầy cô với các anh chị ở đây làm với sự thiện nguyện. 100% cái số tiền đó sẽ vô, 100% of that gonna go to either White Ribbon or Red Cross. So we do not touch the money, but we come here with the passion, wanting to do something good for our students, for the youth and for our community. Thì mọi người tới đây chỉ có một cái tấm lòng tha thiết là muốn giúp cho người Ukraine, và cũng muốn là một cái cơ hội cho các em và cho cộng đồng của mình có những cái sinh hoạt tốt và những cái gì đó mình làm phát triển cho cộng đồng của mình. Thì cảm ơn mọi người rất nhiều. Bây giờ em sẽ nói qua cái phần chương trình một chút, rồi sau đó thì các anh chị trong ban tổ chức sẽ nói cái phần detail ha. Cái phần chương trình thì ngày hôm đó 8 giờ tới 10 giờ thì lúc đó là mọi người tới ghi danh những ai mà muốn donate hoặc là muốn những cái receipt để mà mình khai thuế đó. Thật ra thì mình cũng có hỏi rồi, những ai mà khai thuế trên những người ai mà ký check trên 200 trở lên thì họ sẽ có cho mình cái receipt, nhưng mà ban tổ chức cũng muốn cho mọi người biết chắc chắn như thế nào, cho nên là những ai mà muốn receipt phải tới cái bàn đó ghi tên xuống, và khi mà ban tổ chức gửi cái check cho hai hội đoàn này sẽ đưa kèm cái tờ giấy đó để cho họ biết là phải gửi chi phiếu như thế nào. Đó là từ 8 giờ tới 10 giờ. 10 giờ thì chương trình sẽ bắt đầu với phần chào cờ. Thì lát hồi anh Chuẩn có thể nói thêm về phần chào cờ ha. Về tiếp theo. Nói rõ. Xin đi. Nói rõ lại để cho mọi người biết là chỉ những người nào muốn có receipt mới phải ghi tên vào trong cái tờ giấy. Còn những quý vị nào mà không cần receipt chứ không, tôi cho là cái lòng tôi cho, tôi không cần giấy tờ gì hết, thì mỗi bàn của chúng tôi sẽ có một cái thùng donation. Quý vị chỉ tới đó bỏ tiền vào cái thùng rồi thôi, để tránh cho cái tình trạng phải chờ. Tại vì khi mà viết tên tuổi rồi xuống đó là phải chờ lâu, cái hàng dài lắm. Thành ra chỉ những quý vị nào cần receipt mới ngừng lại để viết tên information vô tờ giấy. Còn những ai không cần receipt thì thôi, chỉ tới bỏ tiền vào cái thùng donation rồi đi. Cảm ơn cô Ngọc đã nói điều đó nha. Nhưng mà thực sự đó, nếu mà cái like của mình gì hay mà có nhiều người mà tới để mà donate mà xếp hàng, chắc là ban tổ chức cũng mừng lắm đó, right? Because we have so many people. No, mình sẽ có 3 cái bàn lận, và như cô Ngọc nói chỉ có ai cần cái receipt thôi thì mới phải xếp hàng vào trong đó. Hiện tại bây giờ thì cũng có một số cơ sở đã donate rồi. Ngoài ra đó thì những cái thì lát cô Ngọc sẽ nói thêm tiếp theo, nhưng mà mình cũng có cái áo thun để bán.
Cái áo thun thật ra là chưa in, nhưng mà cái lúc đầu là ban tổ chức dự định chỉ có 100 cái thôi, thì bây giờ cũng gần hết 100 rồi. Cho nên những ai mà muốn order cho cái nhóm của mình thì xin báo cho ban tổ chức cấp để mà được cái size mình muốn. Sau đó là có cái gì thì mình phải chịu lấy cái đó thôi, thì ban tổ chức sẽ in thêm 50 cái nữa. Ngoài ra đó thì còn có cái nón mà cô Ngọc đang đội trên đầu đó. You see her hat? Yeah. Cái nón, the hat is on the way. So nếu mà có ai muốn mua đó là ngày hôm nay cô vẫn có thể, sau cái buổi họp này vẫn có thể liên lạc với cô Ngọc để mà lấy trước, từ vì ngày ra ngoài đó chưa chắc gì ngon. Thùng nón đem tới. Có khi kẹt xe tới mai tới The house on the way here, but it might be on the traffic just like you. Maybe tomorrow we'll get Too here. many accidents on the road. No, he will be here very soon. Yeah, it's just a little joke. But thank you. So sau đó thì bắt đầu 10 giờ thì anh sẽ bắt đầu với phần chào cờ. Sau khi chào cờ thì giới thiệu ban tổ chức. Thì sau tới đó phần MC thì maybe đó phần anh Quốc Thái có thể nói một vài lời về MC. Rồi sau phần MC thì mình sẽ giới thiệu về cái cô. So after the MC gonna introduce you and you can talk to people at White Ribbon USA. And then after that we introduce one Ukrainian, and then they will say maybe say a couple words to say thank for the event. That should be it. We want to have a short event. We want everybody to come there, have fun, and then go walk. Can I say something? So yeah. So I also invited a former Miss Ukraine 2018. She became a refugee with her son. She's a single mom, and so she might be a speaker from the Ukrainian community as well. Also, I invited the head of logistics company. It's called Mist USA. This is a branch office of Ukrainian largest logistic company, Mist Express, that are doing the humanitarian aid logistics since the beginning of the war, free of charge. They were sending jets every week. Every jet is $250,000 to send from US to the Ukraine, and they were doing it on their expenses. So during the event, I also want to invite their representatives, and I want to give them a check from our organization. The check was also previously fundraised because of the help of Vietnamese community in DC. So a part of proceeds from that fundraiser will directly give to the logistic company. And also I want to say that we send 100% of proceeds that we fundraise here, we 100% send them to the Ukraine, to smaller organizations, not big like a Red Cross. Sometimes smaller organizations that work on the ground are more effective, and you know exactly what they do. So the reason why we redirect the money is that we can, as American nonprofit, we can do a write-off for all donations above $100. So we will do that after this fundraising as well. We'll have a list of donors so we can proceed with tax deduction documents. And the way we work, we redirect the funds to the Ukraine, to Georgia National Legion, to soldiers, to missing children in Ukraine, to the mission of finding missing kids, and to White Ribbon Ukraine. They formed this criminal cases to proceed to prosecute the war crimes. Thank you so much. Anh Quốc Thái, you said that the mayor is on the phone. Hi, my name is Kuk Thai, and I will be the MC at the Walk for Ukraine on June the 4th, and I will be doing MC with Dr. Khoa as a Vietnamese MC, very famous and very popular. But the best thing on stage on that day, I was invited one of the famous, very popular news anchor from Fox News. Okay, her name is May Fasai, and she will be there right on time on June the 4th. Okay, so May, you on the phone right now, speakerphone, and we got about 60 people in the press conference in Westminster, in Garden Grove at the QT Golden Marketplace. Can you say something, May? Wow, hi, good evening everyone. I am blown away by the tremendous show of support. 60 people inside a room who really care about this cause and in giving back to Ukraine.
This walk is very special to me because this effort is very near and dear to my heart. My husband is from Odessa, Ukraine, and my children are half Ukrainian and half me, and we have our entire family back in Ukraine. Some live close to Kyiv, others live in Odessa, and many have lost their homes, they've lost everything, and they're sleeping in between walls of buildings or out in parking lots just to stay safe away from the bombs. And I was listening earlier to somebody talking, saying that the efforts will be given to small organizations so that it gets to the people who really need it. That's absolutely correct. There are so many people who have such a great need, and these are the people who are still stuck there in Ukraine, who weren't able to flee to Poland and need as much help as possible, even just the very basics. And I can't be more proud and honored to be a part of this event and to be walking side by side with you in order to give people who lost their very lives like we just live every day. My husband speaks to his relatives often, and he has a cousin who has a little girl, and one day they were just playing in the playground just like any normal family would, and then the next day we're running for their lives. So I just want to thank you all so much for inviting me to come and spend this day with you, and I look forward to meeting all of you and to connecting with you, and together we can really make a difference for these people. So I'm very excited to meet you on Saturday. Thank you so much for that beautiful words. Thank you, May. Thank you for your thought, and I will see you on the. See you. Can't wait to see you, Boktai. Can't wait to see you again. My good friend, Boktai. Can't wait for us to be together. Wait till you see the two of us together. We'll light up the world and get everyone to notice our cause and to donate. So we'll be very successful on Saturday. I know it. Okay, thank you very much, May. We'll see you on June the 4th, okay? Wonderful, wonderful. I'll see you on the 4th. There's a person want to have a picture with you, and he paid $1,000 for that already. Yes. The promoters already taken his money already, okay? So you have to be here. Thank you. Thank you very I'll much. see you on the 4th. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Bye bye. Vâng, thưa quý vị, đó là cô May. Cô from Sacramento, chứ không phải ở trong khu vực này. Cô sẽ bay xuống đây để mà làm công việc này cùng với lại cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn cho cô May. Thank you. Thank you, May. Thank you very much. We're back to Cindy. Dạ, anh Quốc Thái có muốn nói thêm về cái phần MC anh với đội tuyển Khoa, so that when people know about that. I know that you're busy, so I just want to catch you before you leave. Okay, well, thưa quý vị, nếu mà nói về phần MC thì có lẽ rằng là ngày hôm đó sẽ có ngàn người đến. Quốc Thái hy vọng vậy. Với lại những cái phần mà ban tổ chức lên đài radio của Quốc Thái ngày mai để kêu gọi, rồi còn nhiều đài TV, đài báo chí nữa, thì có lẽ rằng là ngày hôm đó sẽ là cái ngày thành công để nói lên được cái tiếng nói của người Việt Nam. Chúng ta care cho người Ukraine, và hy vọng rằng là những cái đồng tiền của những người mà tham dự đó sẽ đi thẳng tới với lại người Ukraine, và những người đó là những người đang cần cái đồng tiền này từ quý vị cũng như là từ những người Việt Nam của chúng ta. Hy vọng rằng là quý vị sẽ về và phổ biến thêm nhiều nữa để cho cái công việc này được thành công. Thank you very much from White Ribbon, right? Okay, and Red Cross đã hỗ trợ cho chương trình này để mà cho người Việt Nam chúng ta biết rằng là cái đồng tiền của họ là đi thẳng và đi trực tiếp, chứ không qua một trung gian nào cả. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Thank you. Cảm ơn ông MC Quốc Thái. Sau đó thì em xin mời anh Chuột nói về cái phần mở đầu ha. Vâng, kính chào toàn thể quý vị. Một lần nữa tôi xin thay mặt cho ban tổ chức xin cảm ơn sự hiện diện đông đảo của tất cả quý vị, và đặc biệt là các cơ quan truyền thông. Nhờ quý vị mà đồng hương chúng ta khắp nơi trong phạm vi Orange County này cũng như khắp nơi trên nước Mỹ, cả thế giới biết được cái sinh hoạt của cộng đồng người Việt chúng ta nói chung trong suốt năm, và đặc biệt trong cái event sắp tới, cộng đồng người Việt chúng ta tại vùng Orange County này sẽ tổ chức cái buổi đi bộ để chia sẻ cái niềm đau, nỗi xót xa trước những tàn bạo của chiến tranh mà dân Ukraine đang hứng chịu. Vâng, thì thưa quý vị, tôi xin thưa chuyện với quý vị một vài cái việc mà tôi đảm nhận trong cái vai trò được ban tổ chức chỉ định. Thì tôi sẽ phụ trách cái nghi thức khai mạc, và đặc biệt như quý vị được biết là tôi chuyên về làm cái nghi thức khai mạc từ trước đến giờ. Thì cái nghi lễ mà tôi đã thực hiện từ trước đến giờ chỉ có duy nhất có 2 bài quốc ca không mà thôi.
Quốc ca đầu tiên đó là lễ chào quốc kỳ quốc gia Việt Nam và có quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Rồi tiếp theo đó, theo protocol đó là lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ và có quốc ca Hoa Kỳ không mà thôi.